Rồi, xin các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Theo kế hoạch thì chúng ta sẽ độ con này. Và hôm nay mình sẽ độ cái con container này cho các bạn nha. Đâu? Con xe kéo hàng chứ. Chúng ta sẽ độ cái đầu này lên cho nó đây. Rồi các bạn, lần này chúng ta sẽ làm đơn giản thôi. Con này chúng ta không cần nhanh, cho nên là cứ giữ nguyên cái động cơ này, không cần thay thế 180 chi cho nó ổn. Chúng ta chỉ cần làm đến cái phần lái này là được ha. Sửa phần lái thành phần servo, bỏ bản mạch này, giữ lại cái bản mạch led này là xong. Cái rắc này rắc sạc này nhớ, kiểu như nó lấy pin đây nha. Đây các bạn, chỗ này lại rắc sạc này các bạn. Xe này mình nghĩ hình như là nó lấy pin với sạc lại thì sao các bạn. Có thể là nó sẽ lấy pin với sạc lại đấy, mình nghi là như vậy. Chứ làm gì mà cái cục này là không có pin với sạc. Nếu mà không có pin với sạc thì nó sẽ không có cái lỗ sạc này đâu. Nó sẽ bỏ luôn cái lỗ sạc này, là cái này này. Đây, nó sẽ bỏ luôn cái rắc này. Nên nếu mà không cho pin với sạc thì nó bỏ cái rắc này làm gì, vừa tốn công mà lại vừa tốn thêm cái này nữa. Để lát mình sẽ cố định cái này vào chỗ này luôn nha. Rồi, mấy con SC kia cùi quá cho nên là mình lấy pin này với SC to luôn nha. Thì mình sẽ cố định cái góc con servo bằng cái con RX này.